con gái chẳng cần kiêu sa. Nụ cười đẹp nhất khi chiều tà, thích ở bên anh tựa vào vai khi nhìn hoàng hôn. Nhưng hôm nay mình em yếu đuối, vội về đằng sau những nụ cười, than trách do anh chẳng chịu thương em đến nơi. Thôi em đừng nặng lòng.